tình báo Ukraine tiếp tục đưa ra lời đe dọa tấn công nhằm vào các nhân vật có tầm ảnh hưởng của Nga. Trong đó, Tổng thống Vladimir Putin được liệt kê là mục tiêu hàng đầu trong danh sách cần phải loại trừ. Ra hiệu sẽ gửi F-16 cho Ukraine, Mỹ đang dần vượt hết tất cả lằn ranh đỏ của Tổng thống Putin. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột. Tiết lộ vũ khí của Nga có khả năng quét sạch 10.000 UAV Ukraine mỗi tháng. Nghẹt thở cảnh UAV Nga tiêu diệt binh lính Ukraine ẩn nấp trong chiến hào. Các tin tức quốc tế chính yếu khác. Chủ tịch Trung Quốc kêu gọi đẩy mạnh hợp tác cùng Liên minh Kinh tế Á-Âu. Tổng thống Biden bổ nhiệm tân Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ. Nhật Bản nói không có kế hoạch trở thành thành viên NATO. Chủ tịch giải La Liga xin lỗi tiền đạo Real Madrid, Vinicius Junior về vụ lùm xùm phân biệt chủng tộc. Sở thú London chào đón con rồng Komodo mới. Tất cả sẽ có trong chương trình hôm nay. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Tiếp tục những diễn biến liên quan đến cuộc khủng hoảng Nga-Ukraine. Mới đây, Phó Giám đốc Tổng cục Tình báo thuộc Bộ Quốc phòng Ukraine, ông Vadim Skibitsky thừa nhận rằng Kiev muốn loại trừ Tổng thống Vladimir Putin và các chỉ huy quân sự hàng đầu của Nga. Trong cuộc phỏng vấn với hãng truyền thông Die Welt của Đức, khi được hỏi liệu cơ quan tình báo Ukraine có đang cố gắng loại trừ Tổng thống Putin của Nga hay không, ông Skibitsky trả lời, ông Putin nhận thấy rõ chúng tôi đang ngày càng tiến gần đến ông ấy. Theo vị quan chức, cơ quan tình báo Ukraine đã thất bại trong các nỗ lực loại trừ Tổng thống Putin, người đứng đầu danh sách các mục tiêu. Ông Skibitsky cho biết, trong danh sách này còn có Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu, Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov và lãnh đạo tập đoàn Wagner Yevgeny Prigozhin. Tuy nhiên, khi được hỏi liệu Kiev có đứng sau vụ tấn công nhằm vào nhà báo Nga Daria Dugina vào tháng 8 năm ngoái, blogger quân sự Vladlen Tatarsky hồi cuối tháng 4 hay nhà văn Jakha Prilepin đầu tháng này hay không? Phó lãnh đạo tình báo Ukraine lảng tránh trả lời. Moscow chưa bình luận về phát biểu trên. Đây không phải là lần đầu tiên giới chức Ukraine đưa ra lời đe dọa tấn công những người có sức ảnh hưởng đến công chúng Nga. Đầu tháng 5, người đứng đầu cơ quan tình báo Ukraine Kirill Budanov tuyên bố, chúng tôi sẽ loại bỏ người Nga ở bất cứ đâu cho đến khi giành được thắng lợi hoàn toàn trên lãnh thổ Ukraine. Theo thông tin từ trang tin Newsweek mới đây, Washington cuối cùng đã đồng ý rằng các máy bay chiến đấu F-16 do Mỹ sản xuất có thể được chuyển giao cho Ukraine sau nhiều tháng lo ngại và đắn đo, rằng liệu việc viện trợ F-16 có được xem là vượt lằn ranh đỏ đối với Tổng thống Nga Vladimir Putin hay không. Tuy nhiên, Ukraine sẽ cần phải kiên nhẫn. Bộ trưởng Không quân Mỹ Frank Kernan nói với CNN rằng sẽ mất ít nhất vài tháng trước khi Kiev có thể nhận được máy bay này. Kể từ khi cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine bắt đầu vào năm ngoái, Mỹ và các đồng minh của họ đã từng bước tăng cường cung cấp vũ khí tiên tiến cho Ukraine. HIMARS, lựu pháo 777, xe tăng Leopard và Challenger, và gần đây nhất là các hệ thống tên lửa Patriot, đều đang tạo ra sự khác biệt trong cuộc chiến. Moscow đã mô tả việc Mỹ thông báo sẽ gửi máy bay chiến đấu F-16 cho Kiev là một sự leo thang. Ông Tom Robert, trợ lý giáo sư tại Đại học Smith cho biết, ông Putin có thể coi việc chuyển giao máy bay chiến đấu là vượt lằn ranh đỏ. Ta vẫn phải xem liệu Nga sẽ phản ứng như thế nào. Ông Robert nói, mặc dù rất khó để ước tính việc chuyển giao máy bay chiến đấu F-16 cho Ukraine sẽ tác động như thế nào đến quỹ đạo của cuộc chiến, nhưng đây có thể được hiểu là một dấu hiệu leo thang. Gary Rowe, giáo sư khoa học chính trị tại Đại học Skyhurst nói, việc chuyển giao F-16 cho Ukraine chắc chắn sẽ mang lại cho Nga nhiều cơ hội hơn để tuyên bố rằng phương Tây, đặc biệt là Mỹ, đang làm leo thang chiến tranh. Ông nói, tôi nghi ngờ điều đó cũng sẽ khiến ông Putin đưa ra những tuyên bố như ông ấy đã làm trước đây, rằng Nga có thể phải sử dụng các biện pháp hà khắc, chẳng hạn như hạt nhân, để chống lại hành động của phương Tây. Trong bối cảnh Ukraine ngày càng sở hữu nhiều loại khí tài tiên tiến từ phương Tây, phía Nga cũng đưa ra các loại vũ khí mới với sức mạnh vượt trội ra chiến trường. Nổi bật trong số này là vũ khí tác chiến điện tử có khả năng tiêu diệt số lượng đáng kể máy bay chiến đấu không người lái và hệ thống liên lạc vô tuyến được mã hóa của Ukraine trong một thời gian ngắn. Báo cáo gần đây của Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia Russia, một tổ chức tư vấn quốc phòng và an ninh có trụ sở tại London, Anh cho biết, vũ khí tác chiến điện tử của Nga đã phá hủy khoảng 10.000 máy bay không người lái của Ukraine mỗi tháng, tương đương hơn 300 chiếc mỗi ngày. Theo Russia,
năng lực tác chiến điện tử là một phần quan trọng trong chiến thuật của Nga, góp phần gây ra tổn thất đáng kinh ngạc đối với UAV Ukraine. Các chuyên gia Russia cho biết, dọc theo chiến tuyến dài hơn 1.200 km ở Ukraine, cứ cách mỗi 6 km, Nga duy trì một hệ thống tác chiến điện tử tinh vi với nhiệm vụ gây nhiễu tín hiệu định vị và vô hiệu hóa UAV. Báo cáo không nêu rõ các loại UAV bị tiêu diệt. Tuy nhiên, theo ông James Patton Roges, giáo sư nghiên cứu chiến tranh và chuyên gia về UAV tại Đại học Đan Mạch cho biết, phần lớn UAV bị mất thuộc loại nhỏ, tương đối rẻ và được sử dụng để trinh sát. Vị chuyên gia cũng đánh giá cao dữ liệu do Russia cung cấp, gọi đây là minh chứng cho mức độ hiệu quả của năng lực tác chiến điện tử của Nga ở Ukraine. Trong khi đó, vừa qua, Lữ đoàn số 9 thuộc Quân đoàn Donetsk số 1 của Nga đã công bố một đoạn video cho thấy các UAV cảm tử của họ phát hiện và tiêu diệt binh lính Ukraine ẩn nấp trong chiến hào như thế nào. Cảnh quay từ góc nhìn thứ nhất cho phép người xem chứng kiến đường bay của UAV tiến thẳng về phía mục tiêu, trước khi nó lao vào kẻ thù, gây ra tiếng nổ và những cột khói tại nơi ẩn nấp của đối phương. UAV cảm tử là một thuật ngữ chung cho các loại máy bay không người lái dùng một lần, được thiết kế để di chuyển chậm, tuần tra xung quanh một khu vực nhất định và tấn công khi xác định chắc chắn mục tiêu. UAV cảm tử thường có kích thước nhỏ, có thể phóng từ mọi khu vực và rất khó bị phát hiện. Nga đã phát triển một dòng máy bay không người lái cảm tử tối tân mới là Privet 82. Tên gọi này được dịch sang tiếng Anh là Hello, tức xin chào, hoặc cũng có thể là Farewell, tức vĩnh biệt. Một thông tin đáng chú ý về xung đột Nga-Ukraine, đã đưa tin, cơ quan lập pháp của bán đảo Crimea mới đây đã bỏ phiếu thông qua việc quốc hữu hóa các tài sản thuộc về giới tài phiệt và chính trị gia Ukraine nằm trên bán đảo. Đáng chú ý trong số này có căn hộ cao cấp trị giá 800.000 đô la Mỹ của phu nhân Tổng thống Ukraine. Căn hộ áp mái 3 phòng trên bờ Biển Đen, gần thành phố nghỉ mát Yalta, được bà Elena Zelenskaya, vợ của Tổng thống Zelensky, mua từ một ông trùm kinh doanh vào năm 2013 với giá 164.000 đô la Mỹ. Theo thông báo trên Telegram của Thống đốc Crimea, Sergei Aksyonov, đây là một trong số 130 tài sản vừa bị chính quyền tịch thu. Phát ngôn viên cơ quan lập pháp bán đảo Crimea, Vladimir Konstantinov, cho biết số tiền thu từ việc bán các tài sản của giới tài phiệt và chính trị gia Ukraine sẽ được dùng để giúp đỡ gia đình các binh sĩ thiệt mạng khi tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt. Động thái trên diễn ra nhằm đáp trả đạo luật được Kiev đưa ra vào năm ngoái, quy định việc tịch thu tài sản của công dân và doanh nghiệp Nga là hợp pháp. Theo đạo luật, hơn 900 tài sản thuộc sở hữu của Nga ở Ukraine trị giá 765 triệu đô la Mỹ đã bị tịch thu. Ở châu Á, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào hôm 24 tháng 5 đã kêu gọi đẩy mạnh hợp tác và phối hợp sâu sắc hơn, sáng kiến vành đai và con đường và Liên minh Kinh tế Á-Âu, EA-EU, trong bối cảnh Trung Quốc đang tìm cách tăng cường hợp tác với các quốc gia thành viên của EA-EU. Trong bài phát biểu qua video tại lễ khai mạc phiên họp toàn thể của Diễn đàn Kinh tế Á-Âu lần thứ 2, được tổ chức tại Moscow vào tuần này, Chủ tịch Trung Quốc nói, năm nay đánh dấu kỷ niệm 10 năm tôi đề xuất sáng kiến vành đai và con đường. Mục tiêu bất di bất dịch của sáng kiến là tìm ra những cách thức mới để các quốc gia gần xa đạt được sự phát triển chung và cùng nhau nhận được lợi ích cũng như hạnh phúc. Trung Quốc chân thành hy vọng rằng sức mạnh đoàn kết giữa sáng kiến vành đai và con đường và Liên minh Kinh tế Á-Âu sẽ ngày càng sâu rộng. Tất cả các nước sẽ cùng nhau chung tay và cống hiến để mở ra những triển vọng mới cho hợp tác Á-Âu. EA-EU được thành lập để tăng cường hợp tác kinh tế và hội nhập giữa các quốc gia thành viên. Nhóm này bao gồm Nga, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Belarus và Armenia. Mới đây, Ấn Độ và Úc đã đạt được thỏa thuận mới về di trú. Theo Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, thỏa thuận này tạo điều kiện cho du học sinh và doanh nhân Úc, đồng thời củng cố mối quan hệ giữa hai nước. Thỏa thuận di trú được ký kết từ hôm thứ Tư, ngày 24 tháng 5, nhằm gia tăng số lượng sinh viên và các doanh nhân Ấn Độ đến với nước Úc. Ông Modi cho biết, thỏa thuận di trú sẽ tăng cường hơn nữa cầu nối sống giữa hai nước chúng ta, vì thỏa thuận này sẽ thúc đẩy sự di chuyển hai chiều của sinh viên, nhà nghiên cứu học thuật và doanh nhân. Trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình trước đó, ông Albanese nói rằng hàng trăm nghìn sinh viên của Ấn Độ đã có thể tiếp cận nền giáo dục tại Úc. Điều này mang lại lợi ích kinh tế cho nước Úc. Ngoài ra, hai nước cũng đã thành lập lực lượng đặc nhiệm Hero xanh để mở rộng hợp tác về năng lượng sạch. Hai nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận về thương mại, khi Úc đang tìm cách đa dạng hóa thị trường xuất khẩu ngoài đối tác thương mại lớn nhất là Trung Quốc. Ông Modi cho biết họ đã thảo luận về việc tăng cường hợp tác trong lĩnh vực khai thác mỏ và các khoáng sản quan trọng và hướng tới một thỏa thuận hợp tác kinh tế toàn diện. Ngoại trưởng Anh, ông James Cleverly vào hôm 24 tháng 5 đã gặp người đồng cấp Brazil Mauro Vieira tại thủ đô Brasilia
trong chuyến công du Mỹ Latin của mình. Ông Vieira đã tiếp ông Cleverly tại cung điện Itamaraty ở Brasilia vào chiều ngày 24 tháng 5. Ngoại trưởng Anh đã bày tỏ sự ủng hộ của London đối với ý muốn của Brazil về việc trở thành một thành viên thường trực trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Trong chuyến công du Brazil, ông Cleverly trước đó đã đến thăm một dự án ở phía bắc thành phố Manaus, nơi các nhà khoa học đang xây dựng hàng chục tòa tháp để bơm carbon dioxide vào tán rừng và theo dõi cách thực vật hấp thụ. Đại sứ quán Anh cho biết hôm 23 tháng 5 rằng Anh đã công bố khoản tài trợ mới cho các thí nghiệm khoa học mang tính bước ngoặt về rừng nhiệt đới Amazon của Brazil nhằm đo lường tác động của việc tăng mức độ carbon dioxide đối với cây cối. Trong tháng này, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã cam kết tài trợ 80 triệu bảng Anh, khoảng 98 triệu đô la Mỹ cho quỹ Amazon, một sáng kiến lớn do các quốc gia như Na Uy và Đức tài trợ nhằm chống lại nạn phá rừng và hỗ trợ các dự án rừng nhiệt đới. 60% diện tích rừng Amazon nằm ở Brazil. Rừng Amazon rất quan trọng trong việc hạn chế tác động của biến đổi khí hậu nhờ vào lượng khí nhà kính khổng lồ mà nó hấp thụ. Ở Mỹ, Nhà Trắng hôm 24 tháng 5 thông báo Tổng thống Joe Biden đã chọn chỉ huy lực lượng không quân Mỹ, tướng Jack Brown làm Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân kế tiếp của Mỹ. Ông Brown là một cựu phi công chiến đấu có kinh nghiệm ở Thái Bình Dương. Nếu được Thượng viện phê duyệt, ông sẽ là sĩ quan da màu thứ hai trở thành Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, sau ông Colin Powell vào 2 thập kỷ trước. Nhà Trắng cho biết, Tổng thống Biden sẽ thông báo ý định đề cử tướng Jack Brown làm Chủ tịch tiếp theo của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân. Động thái này diễn ra sau khi ông Biden chọn ông Lloyd Austin trở thành người Mỹ da màu đầu tiên làm Bộ trưởng Quốc phòng. Một quan chức cấp cao của chính quyền ông Biden cho biết, ông Biden đã chấp nhận đề xuất của ông Austin nhằm chọn ông Brown cho vị trí này, tin rằng ông ấy hiểu những cách thức chiến lược mà Mỹ đang đối mặt trên khắp thế giới. Quan chức này nói, ông ấy đã giúp xây dựng và lãnh đạo chiến dịch không quân chống lại IS. Ông ấy hiểu biết sâu sắc về những thách thức mà Mỹ đang đối mặt hiện nay và có quan điểm rõ ràng về khả năng của các đồng minh NATO. Cũng trong ngày 24 tháng 5, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết nước này không có ý định trở thành thành viên NATO, nhưng thừa nhận các kế hoạch về việc liên minh sẽ mở văn phòng liên lạc tại Nhật Bản. Thông tin được Reuters đăng tải. Bình luận của ông Kishida đã được đưa ra sau khi Đại sứ Nhật Bản tại Mỹ hồi đầu tháng cho biết NATO đang lên kế hoạch thành lập văn phòng ở Tokyo, văn phòng đầu tiên ở châu Á, để tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc tham vấn trong khu vực. Phát biểu trước phiên họp Quốc hội hôm 24 tháng 5, ông Kishida nói, việc thành lập văn phòng NATO vẫn chưa có quyết định, đồng thời cho biết thêm Tokyo không có kế hoạch gia nhập NATO. Đáp lại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ning gọi động thái của Nhật Bản là điều mà khu vực châu Á-Thái Bình Dương sẽ không hoan nghênh, nói rằng Tokyo nên hết sức thận trọng về vấn đề an ninh quân sự do lịch sử xâm lược của nước này. Nhật Bản đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh G7 tại Hiroshima vào cuối tuần trước. Các nhà lãnh đạo của các nền dân chủ giàu có đã đồng ý giảm thiểu rủi ro nhưng không tách rời khi hợp tác kinh tế với Trung Quốc, tái khẳng định tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Theo hãng tin Kyodo, ông Kishida đang sắp xếp để tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO, dự kiến được tổ chức tại Litva vào tháng 7 năm nay. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, một sự kiện quảng bá cho Đại hội Thể thao châu Á dự kiến được tổ chức tại thành phố Nagoya, tỉnh Aichi, Nhật Bản đã bị hủy bỏ theo yêu cầu của các nhà tổ chức Đại hội Thể thao Trung Quốc liên quan đến hội nghị thượng đỉnh G7 gần đây ở Hiroshima. Lãnh đạo tỉnh Aichi, Hideaki Omura cho rằng việc hủy bỏ phản ánh sự không hài lòng của Bắc Kinh sau khi họ triệu tập Đại sứ Nhật Bản tại Trung Quốc để phản đối việc đề cập đến đảo Đài Loan và các vấn đề khác trong tuyên bố chính thức của G7. Sự kiện quảng bá này đã được lên kế hoạch triển khai tại thành phố Nagoya thuộc tỉnh Aichi vào cuối tuần này. Tuy nhiên, ban tổ chức của đại hội đã liên hệ với tỉnh hôm thứ Hai để yêu cầu hủy bỏ. Sự kiện thể thao châu Á này được tổ chức bởi thành phố Hàng Châu, phía đông Trung Quốc và Hội đồng Olympic châu Á. Tỉnh này cho biết ban tổ chức yêu cầu hủy bỏ nhưng không hề cho biết lý do. Ông Omura nói với các phóng viên, trong quá khứ đã có nhiều trường hợp diễn biến chính trị ảnh hưởng đến các hoạt động giao lưu thể thao. Thật đáng tiếc. Sự kiện tại Nagoya nhằm quảng bá cho Á vận hội năm 2026 được tổ chức tại Nhật Bản và Á vận hội năm nay sẽ được tổ chức tại Hàng Châu của Trung Quốc. Thưa quý vị, Chủ tịch Giải vô địch bóng đá Tây Ban Nha La Liga, ông Javier Tebas đã đưa ra lời xin lỗi công khai đối với Vinicius Junior vì những lời lẽ không hay sau khi nam cầu thủ người Brazil phàn nàn về nạn phân biệt chủng tộc ở Tây Ban Nha. Phát biểu trong cuộc phỏng vấn của Reuters, ông Tebas nói,
Có lẽ thông điệp và quan điểm của tôi đã bị hiểu sai. Tôi không có ý tấn công Vinicius, nhưng mọi người đang hiểu theo cách ngược lại, nên tôi cần phải xin lỗi. Tôi xin lỗi Vinicius và những người nghĩ rằng tôi muốn tấn công cậu ấy. Tôi đã bày tỏ quan điểm không đúng mực ở một thời điểm tồi tệ. Ở trận thua của Real Madrid trước Valencia vào cuối tuần qua, Vinicius đã hứng chịu những lời lẽ phân biệt chủng tộc từ cổ động viên. Ngôi sao Brazil sau đó đã đăng tải bài công kích trọng tài điều khiển trận đấu và ban tổ chức La Liga trên trang cá nhân. Ông Tebas lập tức đưa ra bình luận đáp trả cầu thủ chạy cánh của Real Madrid. Trước khi bạn chỉ trích La Liga, hãy tự vấn chính mình trước, đừng để bản thân bị thao túng. Thông điệp của Chủ tịch La Liga sau đó đã khiến dư luận Brazil phẫn nộ. Họ cho rằng ông Tebas đang cổ súy cho nạn phân biệt chủng tộc tại giải đấu. Người đứng đầu La Liga khẳng định ông chỉ muốn bảo vệ hình ảnh của giải bóng đá hàng đầu Tây Ban Nha. Liên đoàn bóng đá Tây Ban Nha và ban tổ chức La Liga đã mạnh tay xử phạt câu lạc bộ Valencia vì hành vi phân biệt chủng tộc của người hâm mộ đội bóng này đối với Vinicius. Cụ thể, một phần sân vận động Mestalla của Valencia sẽ bị đóng cửa trong 5 trận đấu và họ cũng bị phạt 50.000 đô la. Cũng tại giải La Liga, hậu vệ trái Jordi Alba mới đây đã quyết định rời Barcelona dù hợp đồng vẫn còn thời hạn đến mùa hè năm sau, qua đó trở thành cầu thủ lâu năm thứ 3 chia tay đội bóng xứ Catalan trong mùa giải này, sau Gerard Piqué và Sergio Busquets. Alba, 34 tuổi, gia nhập Barcelona từ Valencia vào tháng 7 năm 2012 với mức giá 14 triệu euro. Anh trở thành hậu vệ cánh trái hàng đầu của đội bóng trong nhiều năm nhờ khả năng công thủ toàn diện. Sau 11 năm gắn bó, Alba đã chơi 458 trận cho Barca, cùng đội bóng giành chức vô địch Champions League năm 2015, 6 chiếc cúp La Liga và nhiều danh hiệu lớn nhỏ khác. Tuyên bố của Barcelona hôm 25 tháng 5 có đoạn: "Chúng tôi muốn bày tỏ lòng biết ơn tới Alba vì sự chuyên nghiệp, cam kết và cống hiến của anh đối với đội bóng, cũng như mối quan hệ thân thiết và tích cực của anh với tất cả các thành viên trong gia đình Barca." Thời gian của Jordi Alba tại Barca chỉ còn vài tuần nữa sẽ kết thúc. Chúng tôi chúc anh ấy thành công với những kế hoạch tương lai. Ở mùa giải 2022-23, Alba có 29 lần ra sân trên mọi đấu trường và ghi 2 bàn cho Barca. Việc huấn luyện viên Xavi Hernandez ưu tiên sử dụng cầu thủ 19 tuổi Alejandro Balde đã khiến anh không thể thi đấu thường xuyên. Theo truyền thông Tây Ban Nha, câu lạc bộ Atletico Madrid, Inter và Juventus đang quan tâm đến việc chiêu mộ đội trưởng tuyển Tây Ban Nha. Thưa quý vị, hôm 24 tháng 5, vua Charles đệ Tam và vợ Hoàng hậu Camilla đã có chuyến thăm đến Bắc Ireland đầu tiên kể từ khi cặp đôi đăng quang. Họ được chào đón bởi dàn đồng ca trẻ em trước cổng khu vườn đăng quang. Sau đó, vợ chồng người đứng đầu Hoàng gia Anh tiến vào bên trong và tham quan nhà trồng hoa cao 3 tầng do nhà thiết kế sân vườn Diarmuid Gavin tạo ra. Trên tầng cao nhất, vua Charles và vợ có thể nhìn thấy toàn cảnh khu vườn với những cây cảnh đang nhảy múa trên nền nhạc sôi động. Lễ đăng quang của vua Charles 74 tuổi đã được cử hành tại tu viện Westminster ở London vào ngày 6 tháng 5. Mới đây, thì một con rồng Komodo 10 tuổi tên Khaleesi đã trở thành cư dân mới nhất gia nhập sở thú London, Vương quốc Anh. Thông tin được Hiệp hội Động vật học London công bố hôm 24 tháng 5. Được đặt tên theo nhân vật mẹ rồng Daenerys Targaryen trong bộ phim truyền hình nổi tiếng Trò chơi Vương quyền, Khaleesi, giới tính cái với chiều dài 1,5 mét, đã được chuyển đến London từ sở thú Prenton ở Devon vào đầu tháng 5 như một phần trong chương trình bảo tồn các loài có nguy cơ tuyệt chủng ở châu Âu. Khaleesi đang sống trong ngôi nhà rồng Komodo Attenborough của sở thú London, nơi được mô phỏng theo môi trường sống ngoài tự nhiên của loài vật. Rồng Komodo là loài thằn lằn lớn nhất và nặng nhất thế giới, với chiều dài tối đa 3 mét và nặng khoảng 70 kg. Chúng được tìm thấy trên các đảo của Indonesia, gồm Komodo, Rinca, Flores và Trinimontang. Rồng Komodo hiện là loài có nguy cơ tuyệt chủng theo sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN. Tổng số cá thể trong môi trường tự nhiên của loài này đang không quá 1.400 con. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.